tên Thị Dương, con tên Thư Hảo. Chúng con học sinh của trường Việt ngữ chùa Phật Ân. Con xin thay mặt cho giáo chúa Mê Linh xin chân thành cảm ơn quý vị khán giả đồng hương và tất cả nghệ sĩ có mặt trong đêm đại nhạc hội. Cảm ơn anh, người thương bên Việt Nam Cộng Hòa, tổ chức tại thủ đô Minnesota. Chúng con kính chúc quý vị khán giả thưởng thức một đêm văn nghệ thật là vui vẻ. Sau đây chúng con xin trình bày nhạc phẩm Tôi nhớ tên anh của nhạc sĩ Hoàng Thi Thơ. Kính mời quý vị cùng thưởng thức. Tôi biết tên anh
Cảm ơn các cháu rất là nhiều, và đặc biệt là cảm ơn những vị đã hướng dẫn dạy dỗ cho các cháu, và cũng xin cảm ơn thân nhân của các cháu đã cho phép các cháu được tham dự vào những sinh hoạt thật là ý nghĩa này. Và thưa quý vị, bài hát Tôi Nhớ Tên Anh quả thật là càng ý nghĩa hơn sau những ngày chúng ta sống tha hương ở hải ngoại. Có lẽ chúng ta không ai mà quên được những cái tên đã in sâu vào trong lòng của những người Việt xa xứ hay những người Việt sống ở Việt Nam trước 1975, như anh hùng Nguyễn Văn Đương, đại tá Nguyễn Đình Bảo, những bài hát mà quý vị đã được nghe, và đặc biệt là những vị tướng đã tuân tiên, năm vị tướng Lê Nguyên Vĩ, ông Lê Văn Hưng, đại tá Trần Văn Hai và tướng Nguyễn Khoa Nam, vân vân, tất cả là những cái tên mà chúng ta và mọi người sẽ nhớ mãi. Xin cảm ơn quý vị, cảm ơn các em. Và